máy nhôm Việt Ý với quy mô lớn có 2 nhà máy tại cụm công nghiệp Nguyên Khê, Đông Anh, Hà Nội và khu công nghiệp Đồng Văn, Hà Nam. Nhôm Việt Ý là thương hiệu sản xuất nhôm nguyên liệu, gia công và các sản phẩm từ nhôm nổi tiếng tại Việt Nam, với các lãnh đạo giàu kinh nghiệm trong quản lý, với hơn 20 năm tham gia điều hành các nhà máy sản xuất nhôm, cùng đội ngũ cán bộ kỹ thuật am hiểu về sản xuất, thiết kế, thi công lắp đặt các sản phẩm nhôm cho các lĩnh vực nội thất, xây dựng dân dụng, cầu đường, điện tử. Đến nay, nhôm Việt Ý đã trở thành nhà cung cấp hàng đầu trong lĩnh vực nhôm tại thị trường Việt Nam và vươn ra thế giới, khẳng định vị thế của một doanh nghiệp uy tín, vững mạnh dựa trên nền tảng chất lượng sản phẩm tốt, thỏa mãn nhu cầu của khách hàng. Máy khoan và phay nhôm công nghiệp, nhôm cửa, nhôm nội thất Faster CNC 3000 là sản phẩm thế hệ mới cao cấp, hiện đại. Máy sử dụng để khoan và phay lỗ bản lề, lỗ khóa cửa và các quá trình xử lý biên dạng yêu cầu khoan và phay, cũng như cắt và phay chính xác trên bề mặt sản phẩm nhôm. Máy được làm việc tự động CNC, các thông số được thiết kế trên phần mềm của máy, dễ dàng sử dụng. Tổng quan máy gồm có hệ thống CNC, dẫn động server trục X, Y, Z, động cơ motor, giá trụ piston, thân máy và các chi tiết khác. Là sản phẩm cao cấp Trung Quốc, được Genma nhập khẩu và phân phối tại Việt Nam. Khoan và phay đa dạng các biên dạng khác nhau trên nhôm, khoan và phay lỗ bản lề, lỗ khóa cửa của nhôm cửa và nhôm nội thất, có 2 đầu motor làm việc, đa dạng các chức năng linh hoạt, hành trình khoan lên đến 3000mm, tự động lật 3 mặt, nhanh và chính xác, tự làm mát động cơ motor bằng gió, giúp có thể làm công trình nhiều và liên tục, sử dụng biến tần để kiểm soát vòng quay motor, tính năng hiện đại có thể cập nhật theo xu hướng, mặt nạ chắn nước, mặt nhôm, tự động lên xuống khi khoan và phay. Do đó, đây thực sự là một thiết bị khoan khóa hiện đại, thiết thực nhất cho các doanh nghiệp trong ngành sản xuất nhôm công nghiệp, nhôm cửa và nhôm nội thất. Genma gửi lời cảm ơn chân thành tới công ty nhôm Việt Ý đã tin tưởng và đồng hành.